Hai cô gái đi khai phá vùng đất mới này. Đang đi trồng ngô này mọi người này. Đấy. Bên cạnh kia là có một chiếc xuồng ba lá đầy yêu thương này. Hai cô gái này từ Lào xuống nhá. Đấy. Đang trồng ngô trồng bắp.